Thần Vũ Kiếp, tập 35, Bước bước thanh liên hoa như biển. Sáng ngày 27 tháng 7 năm 1999, một màn mưa lất phất phủ xuống thế gian. Tại nhà máy cơ khí, không khí huyên náo dị thường. Cờ hoa, biểu ngữ xanh đỏ đang xen ngộp trồi. Đó là ngày kỷ niệm 40 năm thành lập, một ngày hội đặt hàng nhộn nhịp, hoa lệ, nhưng lại mang vẻ hồi quang phản chiếu của một thời đại sắp lụi tàn. Giữa sự ồn ào hân hoan giả tạo ấy, Lục Thanh đứng lặng thinh. Tâm trạng u sầu của chàng trái ngược hoàn toàn với sự náo nhiệt dưới kia, như một nốt trầm cô độc giữa bản nhạc đầy cuồng loạn. Đứng tựa vào ban công hành lang phòng kỹ thuật tầng 4, ánh mắt Lục Thanh hướng về bầu trời xám xịt. Khung cảnh ảm đạm của nhà máy nhuốm màu mưa nhạt nhòa, hệt như cõi lòng trĩu dặn của chàng lúc này. Tâm trí Lục Thanh không ngừng tua lại cảnh tượng tại đại hội đoàn viên ngày hôm qua. Những người bạn thân thiết nhất, Lưu Kiếm Phong, Bạch Phi và cả Lý A Đông, họ đã bị bức bách và tuyên bố từ bỏ tu luyện. Phần con người trong Lục Thanh dâng lên một nỗi chán nản, cùng sự oán trách khôn nguôi trước sự quay lưng của những người đồng tu mà chàng hằng trân quý. Một cơn gió lạnh thổi qua, mang theo những hạt mưa bụi phả vào gương mặt thanh tú. Sự bút giá ấy như đánh thức tâm trí Lục Thanh. Đột nhiên, một đoạn kinh văn của sư phụ vang vọng trong tâm não, rằng tu ấy là việc của bản thân mình, không ai làm thay được. Lục Thanh bỗng tự thấy hổ thẹn. Tu luyện là việc của cá nhân, con người tu luyện tất sẽ có quan ải không qua được. Chàng nhận ra bản thân đang bị cái tình của người thường vây khốn. Nhắm mắt lại, Lục Thanh buông bỏ sự oán trách, thăng hoa cái tình ấy thành lòng từ bi. Gánh nặng trong tâm vừa trút xuống, cõi lòng lập tức trở nên nhẹ nhàng, khoáng đạt. Nhưng ở nơi thiên thượng, chúng thần lại đang chứng kiến một cảnh tượng vô cùng kinh tâm động phách. Sóng đen cuồn cuộn dâng lên trong tam giới, năng lượng hỗn tạp hắc ám mang màu đỏ máu đang được quỷ vương Satan nén ép với mật độ siêu cao, hung tợn giáng xuống nhân gian. Đây là một sự khảo nghiệm tà ác chưa từng có, nhắm thẳng vào Lục Thanh. Khối năng lượng khổng lồ của ma quỷ đủ sức phá hủy cả một phần thiên thể, nay đang dồn dập ép xuống, hòng nghiền nát ý chí của người tu luyện. Áp lực không gian xung quanh Lục Thanh như đặc quánh lại. Từ bốn phương tám hướng, một sức ép vô hình nhưng sắc lạnh và ngột ngạt bủa vây lấy chàng. Lục Thanh cảm thấy như có một ngọn núi khổng lồ đang kịch đàn đè nặng ngay trên đỉnh đầu, khiến từng hơi thở trở nên khó nhọc. Trực giác tu luyện mách bảo chàng, một cơn cuồng phong tàn khốc sắp ập đến. Và rồi, tiếng chuông điện thoại trong văn phòng vang lên từng hồi chát chúa. Bước vào căn phòng làm việc tĩnh lặng với những vệt bóng đổ dài, Lục Thanh nhấc ống nghe. Giọng của Viên Mẫn từ văn phòng xưởng dội tới dồn dập, mang theo sự bực dọc và dồn ép. Ông ta liên tục phàn nàn về sức ép nặng nề từ phòng 6010, trách cứ Lục Thanh vì đã lên tỉnh thỉnh nguyện, gây ảnh hưởng đến con đường thăng tiến của toàn bộ ban lãnh đạo. Sự ngột ngạt trong căn phòng dường như càng tăng lên theo từng lời oán thán bức bối ấy. Và rồi, Viên Mẫn đưa ra một yêu cầu tàn nhẫn. Lục Thanh phải viết một báo cáo nhận thức, từ bỏ Pháp Luân Công để phát trên đài phát thanh Tiểu Thành. Hai gò má Lục Thanh nóng rang. Chàng hít một hơi thật sâu, nén lại sự kích động bề mặt, cất giọng kiên định, từng chữ một rành rọt. Tôi quyết không đồng ý cách làm như thế, tuyệt đối không đồng ý. Ở đầu dây bên kia, Viên Mẫn thẹn quá hóa giận. Ông ta buông lời đe dọa sắc lẹm, ra tối hậu thư, buộc chàng chiều nay phải nộp thư bảo chứng, nếu không sẽ phải tự gánh chịu hậu quả thảm khốc. Cuộc gọi kết thúc bằng một tiếng dập máy lạnh lùng. Lục Thanh đứng lặng, trái tim chàng như rơi thẳng xuống một địa ngục băng giá. Chàng biết rõ, bộ máy chính quyền chuẩn bị ra tay tàn độc. Bước ra ban công, đối diện với bầu trời u ám và cơn mưa lạnh lẽo vô tình, Lục Thanh chìm trong suy tư nặng trĩu. Giữa không gian tĩnh mịch đó, một tiếng gọi chợt vang lên từ dưới lầu. Xuyên qua màn mưa, chàng nhìn thấy Lưu Kiếm Phong đang vẫy tay, báo hiệu muốn gặp mặt. Hai người bạn tìm đến một góc khuất vắng lặng phía sau xưởng dập, chui vào buồng lái của một chiếc xe công nông cũ nát rỉ sét. Trong không gian chật hẹp, ngột ngạt ấy, tiếng mưa đập vào cửa kính tí tách không ngừng. Lưu Kiếm Phong cúi đầu, phá vỡ sự im lặng bằng một lời xin lỗi đầy ân hận. Lục Thanh khẽ ngắt lời, cậu chỉ có lỗi với chính mình. Chàng vô cùng thấu hiểu và cảm thông sâu sắc. Chàng biết áp lực từ gia đình mà Kiếm Phong phải gánh chịu khi Mã Quế Hoa từng dắt con đến tận xưởng gào khóc ép chồng từ bỏ tu luyện. Lục Thanh không hề trách bạn. Ngồi trong không gian tranh tối tranh sáng, Lưu Kiếm Phong cất giọng trầm buồn, kể về câu chuyện ở quê nhà Sơn Đông xa xôi. Nơi ấy, hàng vạn đệ tử Đại Pháp đã bất chấp sinh tử, ngày đêm kéo về Bắc Kinh thỉnh nguyện. Tại một bến xe huyện nhỏ, mỗi ngày có hàng trăm người bị chặn lại. Có những nơi cả một thôn làng đều là học viên. Họ dắt díu nhau lên đường bảo vệ chính pháp, dẫu biết nguy nan trùng trùng. Nghe những lời ấy, Lục Thanh sững sờ.
mọi thứ xung quanh như tĩnh bặt. Một cảm giác hổ thẹn trào dâng mãnh liệt trong lòng ngực, chàng cảm thán đầy day dứt. Cảnh giới của chúng ta kém quá xa các đệ tử phương Bắc. Người ta bật chấp sinh tử đi hộ pháp, còn chúng ta lại chỉ biết ngồi trong chiếc xe công nông phế thải này để trống mưa tránh gió. Ánh mắt Lục Thanh hướng ra màn mưa, một sự thức tỉnh sâu sắc, rung động tâm can đang bừng nở trong tâm hồn. Buổi trưa hôm ấy, Lục Thanh trở về gian ký túc xá tỉ mịch. Nằm trằn trọc trên chiếc giường đơn sơ, một cuộc chiến nội tâm khốc liệt đang diễn ra. Viết hay không viết, đi hay không đi, đệ tử Đại Pháp tuyệt đối không thể để Đại Pháp bị bôi nhọ tại thế gian. Nhưng bước ra lúc này, đồng nghĩa với việc đối mặt với vực thẳm sinh tử, mất đi toàn bộ tương lai nơi cõi người. Ngoài kia, bầu trời đen kịt, mưa bắt đầu trút xuống xối xả như chính sự giằng xé cực độ trong lòng chàng. Cường bão bùng nổ dữ dội, mưa như trút nước, sấm vang chớp giật xé toạc bầu trời màu chàm u tối. Tiếng cuồng phong gào thét bên ngoài khung cửa sổ như đang thúc giục, lại như mang theo sự lo âu tột độ của vô lượng chúng sinh trong các tầng vũ trụ xa xăm. Họ đang nín thở, dõi theo từng ý niệm của Lục Thanh trong khoảnh khắc định mệnh này. Bởi lẽ, xuyên qua những tầng mây đen đặc của cải nhân gian, trên thiên thượng, vô số chúng thần đang chăm chú nhìn xuống. Đối với họ, sinh mệnh phàm trần mang tên Lục Thanh ấy không chỉ là một con người. Dù bản nguyên là Huyền Thanh Chủ hay Huyền Thanh Kim Cương Chủ, chàng đều là vị vương tối cao trong thể hệ của họ. Lựa chọn của chàng lúc này, bước đi hay gục ngã, sẽ quyết định trực tiếp đến sự tồn vong hay hủy diệt của những tiểu vũ trụ vô biên vô tế. Giữa tiếng mưa gió và sấm giật ầm vang, một tia pháp quang vàng kim chói lọi, rực rỡ từ cõi thâm sâu bất chợt chiếu rọi thẳng vào tận cùng tâm linh Lục Thanh. Tia sáng ấy mang theo lời dạy vô biên trong bài kinh văn nhổ tận gốc của sư phụ, nhắc nhở rằng vào thời then chốt đều quyết cắt đứt con người, mỗi cơ hội qua đi sẽ không bao giờ trở lại, và con đường là do tự kỷ lựa chọn. Ngay sát na ấy, nên hoàng cung của Lục Thanh như có ngàn vạn tia sét cùng lúc bùng nổ. Sức mạnh huy hoàng ấy thiêu rụi mọi quan niệm phàm trần phiền nhiễu. Ánh linh quang chân tính từ cội nguồn bản nguyên, uy nghiêm, mãnh liệt, xung phá lên tận bề mặt thân xác, dòng lệ tuôn dài trên gò má. Lục Thanh biết, thời khắc quyết liệt vứt bỏ phần con người, thời khắc buông bỏ sinh tử, cuối cùng đã điểm. Không còn sợ hãi, không còn do dự, Lục Thanh bình thản ngồi dậy, bước đến trước bàn làm việc. Dưới ánh sáng mờ ảo của căn phòng, chàng cầm bút lên. Từng nét chữ dứt khoát, uy nghiêm tuôn chảy trên trang giấy. Tâm tình chàng lúc này tĩnh lặng như nước sâu, một sự trầm tĩnh và bình ổn toát lên vẻ thần thánh vô ngần. Chàng cẩn thận gấp bức thư, đặt vào túi áo khoác, cầm chiếc ô và vững bước rời khỏi ký túc xá. Bước tới bảng chấm công của tòa nhà cơ quan, Lục Thanh không lật thẻ sang màu xanh như bao ngày bình thường khác. Thay vào đó, chàng điềm tĩnh nhấc tấm thẻ tơn của mình đặt hẳn vào cột nghỉ phép dài ngày. Một thao tác vô cùng thản nhiên, tĩnh lặng, nhưng lại cắt đứt vĩnh viễn sợi dây trói buộc với tiền tài và tương lai nơi trần thế. Lục Thanh bước vào văn phòng, mỉm cười nhẹ nhàng nhờ chị Chu chuyển giúp báo cáo này cho Viên Mẫn. Khi bóng Lục Thanh vừa khuất sau cánh cửa, chị Chu tò mò mở tờ giấy ra. Khuôn mặt chị lập tức biến sắc, bàng hoàng tột độ. Đó không phải là một bức thư bảo chứng từ bỏ tu luyện, đó là một lá đơn từ chức đầy oai phong. Trong thư, Lục Thanh đanh thép tuyên bố, Pháp Luân Đại Pháp là chính Pháp, chàng sẽ khởi hành đến Bắc Kinh thỉnh nguyện, vãn hồi danh dự cho Đại Pháp. Và để không liên lụy đến nhà máy, chàng chính thức xin từ chức, mọi vinh hoa cõi người, phút chốc được rũ bỏ nhẹ tựa lông hồng. Chị Chu vội vã lao đến bên cửa sổ, kinh ngạc nhìn theo bóng lưng gầy gò của người thanh niên ấy. Bên ngoài, trời đất mịt mù, mưa xối xả tuôn rơi như thời khắc tận thế, sấm chớp không ngừng rền vang. Giữa cảnh tượng trời nước một màu đen tối và hung hiểm đó, Lục Thanh dương cao chiếc ô màu xanh lam, kiên cường rào bước đi về phía bão táp, không một lần ngoảnh lại. Nhưng ở một không gian khác, cảnh tượng lại hùng vĩ và thiêng liêng đến nhường nào. Mỗi nơi mũi giày Lục Thanh chạm xuống, bóng tối lùi lại, nhường chỗ cho ánh thần quang sáng lạng. Những đóa thanh liên, những đóa sen xanh lam nửa khép nửa mở, mang vẻ đẹp cao quý và thần thánh, đột ngột nở rộ rực rỡ dưới chân chàng. Một bước đi, một đóa thanh liên khai nở. Chàng bước đi trong mưa, gót chân dệt nên một dải lụa sen xanh rực sáng. Bóng dáng chàng thanh niên ấy dần tan biến vào màn mưa mịt mù của nhân thế. Nhưng ở không gian thâm sâu, đó là một vị thần đang giáng trần hộ pháp, bước bước thanh liên hoa như biển, huy hoàng rực sáng. Chuyến hành trình vĩ đại ấy sẽ dẫn chàng tới một bến đỗ huy hoàng mang tên
chuyến tàu đưa đến cổng của chúng thần. Xin mời quý vị đón xem tập tiếp theo của Thương Vũ Kiếp. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Thương Vũ Kiếp của Chánh Kiến.net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.org